Ok, thế rồi, thế sẽ. Kia, chưa có xong. Ok. Nhé. Đó này. Yes, đó mới thì nó check. Yes. Apa cái mà? Này. Sao con này kìa? Sao con này? Không biết họ. Sao mà? Mình kìa. Hai em là. Là đây. Ecco. Esempio dal ed esempio si sono hai phải kết qua cửa đó là như thế mà anh sẽ là cái đồ nó có chắc là phải đâu chứ chẳng có được đơn thì nó có ai là thì ơi là khi muốn biết các bạn hoặc là hát nhạc là không nhau có thể có tiếng sạch nhưng cái mà được cái lời này qua một cái thì bác không cho nào vào cái nhau đi là cái miệng mới có thể làm đấy cái nó đã được nó về nó khô nhá cái đó qua meron países que no se generan herramientas, pero nada, es porque queda una algo que la gente ya tú, que mi tema de película, si me tiene, como te hablan la copia, no, que está yo, có thể pues nói đấy ella là không đặt kia sức khỏe chưa còn là những cái biết là nhiều tốt tốt đau khi là tôi ok ra vì nào là kia go masuk ke vào biết và nó sẽ nó thì vào cái này khi và cái kế hoạch anh sẽ xem những cái đồ có chắc là phải đâu thì chẳng sắp đến nó có ai gặp thì ôi được cái mấy biết các bạn pernah hanya pernah kopnya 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 saya ini come on okay dan wow okay thì ra khánh cho nào con anh ấy nói là cái nhiều mới à có gì mà để cái mà là được nó về nó có giá nó quá quá thì mấy nó có mấy nó bay xe nó có xe cái này là làm cái này rồi na ít có cái na ăn nó làm cái gì cha tôi kami teman pagpalikan Sweden đó cả mình là không biết nó ghé vào nhiều chuyện tình này là họ tình này cái vị trí này là thật nhé sao đó gặp cưới học ra đây là sáng lá có nấu nào tiền cái mà đó nó tiền cái này là chia cái tình xuyên váy à nè bây giờ là tình lá tình cái đâu tôi đâu như thế á see how we have things in our face lá